Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại chuyên mục hướng dẫn nhân vật của Reverse 1999 trên kênh của Babo. Ở phiên bản kỷ niệm 1 năm First Year Anniversary lần này, Blue Box sẽ cho ra mắt một nhân vật giới hạn thứ hai của game. Đó không ai khác chính là Lucy. Và tất nhiên, vì là một nhân vật giới hạn nên Lucy có rất nhiều điểm đặc biệt, cũng như ngưỡng sức mạnh ở mức rất cao. Và trong số ngày hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu và phân tích về cô nàng người máy để xem Lucy có gì đặc biệt mà được mọi người săn đón đến vậy anh em nhé. Intro nào! Về tổng quan, Lucy được thiết kế là một nhân vật chủ lực, gây sát thương Reality Dam và mang thuộc tính Intellect. Điểm đặc trưng của Lucy chính là khả năng cường hóa kỹ năng của bản thân qua cộng dồn Dynamo, mang lại nguồn gia tăng sát thương cho bản thân vô cùng vượt trội. Đây là một cơ chế hoàn toàn mới của game, và hãy cùng mình đi vào chi tiết để nắm rõ hơn về các hiệu ứng này. Đầu tiên, bộ kỹ năng của Lucy sẽ gắn liền với hiệu ứng Dynamo. Có thể nói, Dynamo là một loại special buff và không thể bị thanh tẩy, cộng dồn tối đa lên tới 30 điểm. Hiệu ứng này có hai tác dụng chính, đó chính là để cường hóa kỹ năng của Lucy thành một kỹ năng mới và tiêu hao Dynamo để gia tăng hiệu ứng cho kỹ năng. Về đầu vào của Dynamo thì Lucy có thể nhận thêm 2 cộng dồn Dynamo khi bản thân nhận một Moxie và nhận thêm một cộng dồn Dynamo khi đồng đội nhận một Moxie hoặc Eureka. Hiệu ứng chấp nhận tất cả các nguồn gia tăng Moxie và Eureka, ví dụ như là thẻ Precast của Villa cung cấp một Moxie và Eureka cho đồng minh, thì Lucy sẽ nhận thêm 2 điểm cộng dồn Dynamo. Lưu ý rằng, hiệu ứng chỉ tính Moxie và Eureka thực nhận trên thanh điểm, và Lucy sẽ không nhận thêm Dynamo khi nhân vật đã đầy Moxie và Eureka. Ngoài ra, Lucy cũng sẽ nhận thêm cộng dồn Dynamo qua hiệu ứng Charge Ammunition và Overcharge Ammunition từ Ultimate mà mình sẽ đề cập thêm ở phần sau. Bên cạnh đó, cô nàng cũng sẽ nhận được thêm 10 điểm Dynamo mỗi khi có kẻ địch rời trận. Kẻ địch rời trận ở đây có thể hiểu là khi kẻ địch bị tiêu diệt hoặc rời sân đấu. Và sau khi Lucy tích lũy được 20 điểm Dynamo, cô nàng sẽ nhận được một special buff nữa, có tên là Advancement, không thể bị thanh tẩy. Advancement là hiệu ứng có tác dụng cường hóa kỹ năng của Lucy. Vào đầu hiệp tiếp theo, hiệu ứng sẽ cho phép chọn một kỹ năng bất kỳ của Lucy để chuyển hóa thành một kỹ năng hoàn toàn mới, giúp gia tăng sát thương và hiệu ứng cho kỹ năng đó. 3 kỹ năng được chọn là 2 thẻ thường tấn công và một kỹ năng đòn đánh theo sau, mà mình sẽ đề cập thêm ở phần sau. Hơn nữa, sau khi Lucy được cường hóa cả 3 kỹ năng, nghĩa là tích lũy đủ 60 điểm Dynamo, thì Advancement cho phép tự động cường hóa kỹ năng Ultimate ở lần cường hóa kỹ năng tiếp theo. Có nghĩa là để nâng cấp trọn vẹn tất cả các kỹ năng của Lucy, thì ta cần tích lũy đủ 80 điểm Dynamo. Giải thích một chút, trong chiến đấu, Lucy sẽ tiêu hao điểm Dynamo để gia tăng hiệu ứng cho các đòn tấn công. Thế nhưng, khi cô nàng tiêu hao Dynamo, thì số điểm tích lũy sẽ không bị trừ, và không ảnh hưởng tới quá trình tích lũy cho Advancement. Ví dụ như khi mình đang có 14 điểm Dynamo, sử dụng một đòn tấn công của Lucy khiến cho cô nàng tiêu hao 10 Dynamo là còn 4 điểm. Sau đó, Gaten nhận thêm một Moxie và đòn đánh tiêu diệt một kẻ địch, nên là Lucy sẽ nhận được thêm 11 điểm là thành 15 điểm. Và mặc dù lượng Dynamo hiển thị không tới 20 điểm, nhưng trên thực tế, cô nàng đã tích lũy được 25 điểm, nên Lucy vẫn nhận được hiệu ứng Advancement. Do vậy, trong quá trình chiến đấu, ta không cần lo lắng tới việc tiêu hao Dynamo cho đòn tấn công, mà chỉ cần hướng tới việc tích lũy càng nhiều Dynamo càng tốt. Lưu ý rằng, vì Dynamo cộng dồn tối đa 30 tầng, nên khi Lucy tích lũy cùng lúc vượt quá 30 điểm, thì lượng dư giả sẽ không tích cho hiệu ứng Advancement. Và đó là tổng quan về hiệu ứng Dynamo. Hãy cùng mình đi vào chi tiết để nắm rõ hơn về bộ kỹ năng của cô nàng. Kỹ năng đầu tiên là Power of Speed, một kỹ năng tấn công đơn mục tiêu. Khi thi triển, Lucy sẽ gây sát thương Reality Dam cho một mục tiêu chỉ định. Đồng thời, nếu cô nàng có đủ 10 điểm Dynamo, thì sẽ tiêu hao 10 điểm đó để gia tăng scale Reality Dam. Còn khi ở trạng thái cường hóa, kỹ năng sẽ được gia tăng thêm scale sát thương và tấn công thêm một mục tiêu phụ. Scale Reality Dam cho mục tiêu phụ thứ hai sẽ bằng một nửa so với mục tiêu chính. Ngoài ra, Lucy chỉ cần tiêu hao 5 điểm Dynamo là đã có thể gia tăng Reality Dam cho đòn đánh. Nhìn chung, đây là một kỹ năng tấn công cơ bản, nhưng lượng sát thương thì không hề cơ bản tí nào. Ngưỡng sát thương ở trạng thái thông thường chỉ trên mức trung bình một chút, nhưng khi được cường hóa và tiêu hao Dynamo, thì sức mạnh của đòn đánh sẽ được gia tăng rất đáng kể. Còn về kỹ năng thứ hai, Electric Surge là một kỹ năng tấn công đa mục tiêu. Khi thi triển, Lucy sẽ gây sát thương Reality Dam cho 2 mục tiêu chỉ định. Đồng thời, nếu có đủ 10 điểm Dynamo, thì sẽ tiêu hao 10 điểm đó để gây sát thương lên một mục tiêu nữa. Còn nếu trên sân có từ 2 mục tiêu trở xuống, thì đòn tấn công sẽ được gia tăng một lượng khá Reality Dam. Và khi ở trạng thái cường hóa, kỹ năng sẽ gây thêm Genesis Dam dựa trên chỉ số tấn công của Lucy. Ngoài ra, Lucy chỉ cần tiêu hao 5 điểm Dynamo là đã có thể gây thêm sát thương lên một mục tiêu nữa. Nhìn chung, cũng giống như kỹ năng đầu tiên, thì đây là một đòn đánh có lượng sát thương đột phá sau khi được cường hóa.
Ngay cả khi trong điều kiện chỉ có 2 mục tiêu, đòn tấn công cũng sẽ cho ra lượng sát thương vượt trội. Còn khi có từ 3 mục tiêu trở lên, Electric Shot sẽ cho ra hiệu quả cao nhất do được gấp rưỡi sức mạnh vì có thêm một kẻ địch nhận sát thương. Thế nên, đây sẽ là kỹ năng ưu tiên nâng cấp trong những ải đấu đa mục tiêu. Kể đến về Ultimate của Lucy, A Step Forward, thì đây là một kỹ năng dạng buff cho bản thân. Khi thi triển, Lucy sẽ tiến vào trạng thái Pragmatist trong vòng 2 hiệp, đồng thời nhận thêm một cộng dồn Data Iteration và 2 cộng dồn Charge Ammunition. Về trạng thái Pragmatist thì đây là một boss status và không thể bị thanh tẩy. Khi ở trong trạng thái này, tất cả những đòn tấn công từ Lucy sẽ được coi là đòn tấn công khắc hệ có thuộc tính mạnh hơn và được gia tăng thêm 10% Damage Factor. Có nghĩa là trong điều kiện bình thường, hệ số khắc hệ được nhân lên 1,3 lần, thì khi ở trong Pragmatist, hệ số khắc hệ sẽ được nhân lên 1,4 lần. Nhìn chung, đây là một hiệu ứng vô cùng mạnh mẽ, khiến cho Lucy chuyển đam trắng thành đam đỏ trong mọi trường hợp. Chính vì thế, có thể coi như Ultimate gia tăng trực tiếp 40% sát thương cho Lucy trong trường hợp thông thường và khoảng 8% sát thương đối với kẻ địch hệ Spirit. Còn về hiệu ứng Data Iteration thì đây cũng là một Special Buff. Hiệu ứng này gia tăng 4% attack cho Lucy ứng với mỗi cộng dồn, được phép lên tới tối đa 5 cộng dồn, tồn tại vĩnh viễn và không thể bị thanh tẩy. Như vậy, Lucy có thể nhận được 20% attack ở tối đa 5 cộng dồn, một lượng gia tăng chỉ số khá lớn để tăng cường sát thương cho Lucy. Ngoài ra, ta cũng có thể lấy được một cộng dồn Data Iteration khi tiêu diệt kẻ địch từ hiệu ứng của Insight 3. Còn về hiệu ứng Charge Ammunition thì đây là một boss status. Khi Lucy thực hiện một đòn tấn công bất kỳ, Charge Ammunition sẽ cho cô thêm 5 điểm Dynamo, giảm một cộng dồn khi kích hoạt. Như vậy, mỗi khi sử dụng Ultimate, Lucy sẽ nhận được thêm 10 điểm Dynamo, phụ trợ hiệu quả gia tăng hiệu ứng cho những đòn tấn công về sau. Còn khi Ultimate được cường hóa, thì Lucy sẽ nhận thêm 1 điểm Moxie sau khi thi triển Ultimate, và hiệu ứng Charge Ammunition sẽ được chuyển thành Overcharge Ammunition, cung cấp cho cô nàng 10 điểm Dynamo. Như vậy, khi ở trạng thái cường hóa cao nhất, mỗi khi Lucy sử dụng Ultimate sẽ nhận được thêm 20 điểm Dynamo, tương ứng với 4 lần gia tăng hiệu ứng cho đòn tấn công. Từ đó, có thể giúp các kỹ năng luôn luôn được gia tăng hiệu ứng qua mỗi chu kỳ, ổn định khả năng khuếch đại sát thương vô cùng hiệu quả. Do vậy, việc hướng tới tích lũy Dynamo càng nhanh càng tốt sẽ trở nên quan trọng hơn trong chiến đấu. Kể đến, Lucy còn một kỹ năng đặc biệt nữa, đó chính là Conservation of Energy trong Insight 3. Đây là một đòn đánh theo sau, kích hoạt sau khi Lucy sử dụng Ultimate hoặc là khi có kẻ địch rời trận. Đòn tấn công sẽ gây một lượng khá sát thương Reality Dam cho toàn bộ phe địch. Đồng thời, nếu có đủ 10 điểm Dynamo thì sẽ tiêu hao 10 điểm đó để tăng 50% Penetration Rate cho đòn tấn công. Còn khi ở trạng thái cường hóa, đòn tấn công sẽ được gia tăng thêm Scale Reality Dam cho mục tiêu dưới 50% máu và bỏ qua hiệu ứng né đòn cũng như các hiệu ứng phản đòn khác. Đòn đánh này được tính như là một thẻ kỹ năng cấp 2 sao, nên có thể tương tác với các hiệu ứng liên quan tới số sao của thẻ kỹ năng, ví dụ như là buff Song of Passion của Villa. Tuy nhiên, đòn đánh sẽ không cung cấp thêm Moxie cho cô nàng. Nhìn chung, lượng sát thương của kỹ năng ở mức khá, với điều kiện kích hoạt là sau khi sử dụng Ultimate và tiêu diệt kẻ địch. Do vậy, Conservation of Energy chỉ là một kỹ năng bổ trợ sát thương cho Lucy, và bạn có thể để kỹ năng này nâng cấp sau cùng. Lưu ý rằng, Insight 3 cho phép kích hoạt tối đa 2 lần đòn đánh theo sau trong một hiệp từ việc tiêu diệt kẻ địch. Có nghĩa là khi bạn tiêu diệt đến mục tiêu thứ 3 trong cùng một hiệp, thì đòn đánh sẽ không kích hoạt nữa. Bên cạnh đó, Conservation of Energy gây ra bởi Ultimate sẽ không được tính vào giới hạn 2 lần kể trên, nghĩa là Lucy có thể kích hoạt tối đa 3 lần trong một hiệp khi ở dưới pool trên 4. Bên cạnh đó, Insight của Lucy còn cung cấp cho cô nàng một số hiệu ứng như sau. Đầu tiên, ở Insight 2, Lucy sẽ nhận thêm 10% tỷ lệ báo kích khi vào trận đấu. Còn ở Insight 3, Lucy sẽ nhận thêm hiệu ứng Leadership trong vòng 2 hiệp sau khi thi triển Ultimate. Đây là một hiệu ứng dạng Force Field, một loại buff mới với đặc trưng không cung cấp hiệu ứng cho bản thân, mà cung cấp hiệu ứng cho đồng minh. Khi có hiệu ứng này, Lucy sẽ cho đồng minh thêm 10% hệ số khắc hệ, tương tự như buff Pragmatist của Ultimate. Có nghĩa là sau khi sử dụng Ultimate, cả đồng minh và Lucy sẽ được gia tăng sát thương khắc hệ lên 1,4 lần. Nhìn chung, hiệu ứng sẽ phụ trợ tốt khi Lucy đi cùng với những hỗ trợ gây sát thương. Tuy nhiên, buff chỉ có hiệu quả khi hỗ trợ trong đội hình khắc hệ thuộc tính với kẻ địch, nên là nhìn chung hiệu ứng mang lại giá trị không quá cao. Ngoài ra, khi ở Insight 3, Lucy còn nhận thêm một cộng dồn Data Iteration khi có kẻ địch rời trận, giống với hiệu ứng từ Ultimate như mình đã đề cập ở trên. Có một lưu ý nhỏ nữa về hiệu ứng kích hoạt khi kẻ địch rời trận. Về tổng quan, khi kẻ địch rời trận sẽ giúp Lucy nhận được 10 cộng dồn Dynamo, 1 cộng dồn Data Iteration và thi triển ngay đòn đánh theo sau Conservation of Energy. Kẻ địch rời trận ở đây có thể hiểu là khi kẻ địch bị tiêu diệt hoặc là khi kẻ địch rời khỏi trận chiến. Có một trường hợp đặc biệt là những kẻ địch bị bào hết thanh máu nhưng không bị tiêu diệt,
ví dụ như là ma xanh và ma đỏ trong ải Red Boss Echoes of Opera, thì Lucy sẽ không nhận được hiệu ứng, cũng như không kích hoạt đòn đánh theo sau. Thế nhưng, khi bảo hết thành HP của boss trong các ải Mana Bulletin để sang phase sau, thì Lucy vẫn sẽ kích hoạt được hiệu ứng tiêu diệt kẻ địch. Tổng kết lại thì Lucy có bộ kỹ năng rất đặc trưng qua cơ chế tinh lũy Dynamo và cường hóa kỹ năng. Cô nàng có một lượng lớn các loại buff sát thương cho bản thân, cộng thêm việc lượng sát thương từ các kỹ năng tấn công đã ở mức tốt. Bên cạnh đó, Lucy còn có bộ chỉ số căn bản ở mức cao, với Critical Technique lên tới 882 điểm, tương đương với 29,4% tỷ lệ bạo kích và 174,1% sát thương bạo kích căn bản. Vì lẽ đó, Lucy là một nhân vật có khả năng gây sát thương vô cùng mạnh mẽ, nhất là trong những ải đấu đa mục tiêu. Trong những trận chiến có đông kẻ địch, Lucy có thể phát huy tối đa hiệu quả của bộ kỹ năng cường hóa, cũng như việc tiêu diệt kẻ địch để lấy thêm cộng dồn Dynamo và các hiệu ứng liên quan. Do vậy, Lucy có thể nhanh chóng cường hóa bản thân lên mốc cao nhất, trung bình chỉ trong khoảng 4 đến 5 hiệp khi ở điều kiện tối ưu. Còn trong những ải đấu đơn mục tiêu hay có những kẻ địch không thể bị tiêu diệt, thì cô nàng sẽ mất nhiều hiệp hơn để có thể cường hóa kỹ năng, dẫn tới việc tổng lượng sát thương đầu ra sẽ bị suy giảm đáng kể. Thế nhưng, với lượng sát thương căn bản ở mức cao, thì Lucy vẫn hoàn toàn là một chủ lực tốt kể cả trong những ải đấu đơn mục tiêu. Và hãy cùng mình tìm hiểu về các vấn đề vận hành để tối ưu được lượng sát thương của cô nàng. Mặc dù Lucy sở hữu một bộ kỹ năng với rất nhiều hiệu ứng đặc trưng, nhưng nhìn chung, vận hành của Lucy lại vô cùng đơn giản. Chu kỳ vận hành của cô nàng như sau. Đầu tiên, khi chưa cường hóa kỹ năng Ultimate, nghĩa là chưa đạt 80 điểm Dynamo, thì cô nàng sẽ hướng tới việc tập trung tinh lũy Dynamo cho bản thân. Khi này, sử dụng 5 kỹ năng tấn công hoặc di chuyển và kết hợp thẻ kỹ năng nếu bạn không đủ thẻ, để lấy đủ 5 điểm Moxie mỗi 2 hiệp. Sau đó, sử dụng Ultimate và lặp lại chu kỳ như trên. Và sau khi đã có đủ 80 điểm Dynamo để cường hóa Ultimate, thì mỗi khi sử dụng Ultimate, Lucy sẽ nhận được thêm 1 điểm Moxie nữa. Lúc này, Lucy chỉ cần sử dụng 4 kỹ năng tấn công trong vòng 2 hiệp để hoàn thành chu kỳ. Tổng kết lại, các bạn chỉ cần sử dụng các kỹ năng tấn công và đảm bảo có Ultimate sau mỗi 2 hiệp. Và tất nhiên, các bạn có thể kéo dài chu kỳ thêm 1 hiệp nữa nếu điều kiện tài nguyên không cho phép. Khi sử dụng Ultimate ở trạng thái cường hóa cao nhất, Lucy sẽ nhận được thêm 20 cộng dồn Dynamo. Bên cạnh đó, 5 Moxie cung cấp cho Lucy 10 cộng dồn Dynamo, chưa kể các hiệu ứng liên quan từ đồng đội. Do vậy, dường như nhà phát hành đã tính toán sẵn để người chơi có một chu kỳ vận hành đơn giản nhất, khi lượng Dynamo nhận được ở trạng thái cường hóa cao nhất hoàn toàn đủ để gia tăng hiệu ứng cho mọi đòn đánh của cô nàng. Về thứ tự ưu tiên nâng cấp của 3 kỹ năng đầu tiên, trong các ải đấu đơn mục tiêu thì kỹ năng Power of Speed sẽ được ưu tiên nâng cấp đầu tiên, sau đó là Electric Surge và cuối cùng là đòn đánh theo sau Conservation of Energy. Còn trong các ải đấu đa mục tiêu thì Electric Surge sẽ được ưu tiên nâng cấp, sau đó là Power of Speed và Conservation of Energy. Kể đến về lựa chọn đội hình cho Lucy, vì cô nàng ưu tiên viết tinh lũy cộng dồn Dynamo để cường hóa kỹ năng sớm, nên những nhân vật có khả năng tinh lũy Moxie và Eureka nhanh chóng đều có thể ghép cặp với Lucy, ví dụ như là Gaetion, 37 hay là Marcus. Trong đó, Gaetion có lượng Moxie bổ sung đầu trận đấu, giúp Lucy nhanh chóng cường hóa kỹ năng ngay trong những hiệp đầu, bên cạnh khả năng gia tăng sát thương mạnh mẽ. Còn 37 có thể hỗ trợ tốt qua các đòn đánh theo sau, cũng như hồi phục Moxie và Eureka hiệu quả qua các đòn tấn công. Bên cạnh đó, Marcus có nguồn hồi phục Eureka dồi dào và cơ chế lấy Eureka tự động ở Inside 3, nên có thể là sự lựa chọn tốt trong các ải đấu 4 người. Còn về hỗ trợ hiệu ứng gia tăng sát thương thì có thể kể đến Isou, 6 và Samawest. Isou có khả năng hỗ trợ sát thương lớn, cùng các hiệu ứng tăng cường sức mạnh rất tốt cho những chủ lực hệ Reality Dam. Còn 6 là một hỗ trợ đa dụng, với khả năng cung cấp hiệu ứng mà không tiêu hao quá nhiều tài nguyên của trận đấu. Bên cạnh đó, Samawest cũng có thể được sử dụng trong vai trò hỗ trợ, với việc cô nàng có các hiệu ứng hồi lại Moxie nhanh chóng qua bộ kỹ năng. Hơn nữa, Samawest cũng là một nhân vật 6 sao miễn phí ngay trong phiên bản này, nên cô nàng sẽ đem lại giá trị tốt trong đội hình của Lucy. Ngoài ra, Samane cũng có thể là một sự lựa chọn thay thế ổn cho vị trí hỗ trợ hiệu ứng nếu như bạn không đầu tư cho những nhân vật trên. Còn về hỗ trợ hiệu ứng và duy trì, có thể kể đến Kakania và Ezra. Kakania sẽ được ra mắt ở phase 2 của phiên bản này. Cô nàng là một hỗ trợ bảo kê mạnh mẽ và đa dụng, gia tăng khả năng chống chịu cũng như tăng cường chỉ số tấn công cho Lucy. Còn Ezra có thể cung cấp lâm khiên và gia tăng sát thương ở mức khá, cũng như bổ sung cộng dồn Dynamo qua cơ chế Eureka. Còn về healer trong đội hình của Lucy thì có thể kể đến Tooth Fairy hoặc là Villa. Trong đó, Villa sẽ là sự lựa chọn ưu tiên hơn bởi nguồn gia tăng sát thương mạnh mẽ cùng khả năng buff Moxie và Eureka qua thẻ Precast. Tuy nhiên thì đây chỉ là những hỗ trợ bảo kê có hiệu ứng gia tăng sát thương tốt. Bạn hoàn toàn có thể sử dụng một hỗ trợ bảo kê khác, đảm bảo khả năng duy trì của đội hình hiệu quả là được. Kể đến, hãy cùng tìm hiểu về việc xây dựng chỉ số cho Lucy sao cho hợp lý.
Vì cô nàng là một chủ lực gây sát thương hạng nặng, nên các chỉ số liên quan đến tăng cường sát thương đầu ra đều có thể được tận dụng. Điển hình như là các chỉ số Damn Bonus, chỉ số bạo kích, Penetration Rate, Incantation Mine và các hiệu ứng giảm phòng thủ đều có thể gia tăng sức mạnh hiệu quả. Lưu ý rằng vì ultimate của Lucy không gây sát thương nên là cô nàng sẽ không sử dụng được chỉ số Ultimate Mine. Đầu tiên, về Resonance của Lucy, các bạn có thể tham khảo một trong hai phương án sau. Phương án thứ nhất tăng cường chỉ số tỷ lệ bạo kích để đảm bảo ổn định sát thương. Còn phương án thứ hai gia tăng thêm chỉ số tấn công, phù hợp khi đi cùng với những hỗ trợ gia tăng tỷ lệ bạo kích như Tooth Fairy. Còn khi lên Resonance sau level 13, có thể thay đổi hai phương án lắp như trên hình. Đối với pattern của mảnh chính, các bạn có thể lựa chọn một trong hai pattern sau. Phương án thứ nhất đem lại hiệu quả gia tăng sát thương đột phá, còn phương án thứ hai gia tăng khả năng chống chịu hơn cho Lucy. Cả hai phương án đều mang lại giá trị tốt hơn nhiều so với phương án gốc ban đầu, nên là mình sẽ khuyến nghị đầu tư để đổi pattern cho mảnh chính, sẽ đem lại hiệu quả cao trong chiến đấu. Về sidekick của Lucy thì không thể không kể đến sidekick chấn Step Forward, có thể đổi lấy miễn phí từ event của phiên bản. Sidekick có lượng attack ở mức cao, cùng dòng phụ gia tăng chỉ số Damn Bonus. Bên cạnh đó, nội tại gia tăng một lượng khá lớn chỉ số Incantation Mine khi người trang bị mang thuộc tính Intellect và có từ 2 Special Buff trở lên hay có hiệu ứng Force Field. Đồng thời, sidekick cũng gia tăng đáng kể lượng tỷ lệ bạo kích cho người trang bị. Vì lẽ đó, sidekick hoàn toàn phù hợp với bộ kỹ năng của Lucy, trở thành lựa chọn best in slot và bỏ xa những sự lựa chọn thay thế khác về độ hiệu quả. Thế nhưng, nếu các bạn không đủ điều kiện để sở hữu sidekick chấn, thì có thể lựa chọn Blasphemer of Night, Knock on the Door, Long Night Talk hoặc là Balance Bliss. Trong đó, Blasphemer of Night, Knock on the Door và Long Night Talk sẽ có lượng sát thương tốt khi có thể kích hoạt đầy đủ nội tại, nên là cần điều kiện để tối ưu. Tuy nhiên, khi không kích hoạt nội tại thì lượng sát thương sẽ bị suy giảm đáng kể. Còn Balance Bliss sẽ mang lại độ ổn định hơn, nhưng lượng sát thương sẽ không quá cao so với các sự lựa chọn trên. Bên cạnh đó, sidekick 5 sao có thể lựa chọn là Yearning Desire nếu như bạn là người chơi mới và chưa có nhiều tài nguyên để nâng cấp những sidekick cao cấp hơn. Các bạn có thể tham khảo hiệu quả của các sidekick ở bảng dưới đây. Cuối cùng, hãy cùng mình tìm hiểu về các mốc budget của cô nàng. Nhìn chung, Lucy sở hữu một bộ budget với các mốc tăng trưởng sức mạnh rất tốt. Budget 1 và budget 4 đều gia tăng sát thương cho đòn đánh theo sau Conservation of Energy. Trong đó, budget 1 tăng cường thêm sát thương cho đòn đánh cường hóa khi kẻ địch thấp hơn 75% máu. Còn budget 4 sẽ tăng số lần kích hoạt cho đòn đánh theo sau khi tiêu diệt kẻ địch lên 4 lần. Có thể thấy, các đòn đánh theo sau của Lucy không thể hiện quá tốt ở các ải đấu đơn mục tiêu. Thế nên, giá trị gia tăng sát thương của hai budget thể hiện khá thấp ở trong những trường hợp này. Tuy nhiên, ở các ải đấu đa mục tiêu thì hai budget mang lại hiệu quả rất tốt, với lượng gia tăng skill sát thương là khá lớn, dẫn đến việc sức mạnh của P1 và P4 tăng trưởng vượt trội khi gặp từ 3 kẻ địch trở lên. Do vậy, mình đánh giá budget 1 và budget 4 đều là những mốc budget tốt. Còn ở budget 2, trạng thái Pragmatist và Leadership của Lucy được kéo dài lên 3 hiệp. Đồng thời, hệ số gia tăng sát thương khắc hệ của hai trạng thái này tăng lên 20%. Nhìn chung, lượng sát thương tăng lên không quá đáng kể. Bên cạnh đó, hai trạng thái được tăng thêm một hiệp chỉ giúp ổn định sát thương khi Lucy chưa hoàn thiện nâng cấp Ultimate, nên là có giá trị không quá cao về giai đoạn sau. Vậy nên, mình đánh giá budget 2 chỉ ở mức khá ổn. Còn budget 3 và budget 5 đều gia tăng tấn công cho cộng dồn Data Iteration. Ở budget 3, lượng attack nhận được tăng thêm 10% so với các mốc trước, đem lại giá trị khá ổn cho lượng sát thương của Lucy. Trong đó, giá trị của budget 5 lớn hơn hẳn so với budget 3, do có số cộng dồn tối đa tăng lên 6 lần. Bên cạnh đó, khi ở budget 5, Lucy còn được tăng cường tốc độ hoàn thiện nâng cấp kỹ năng thông qua khả năng nhận thêm Dynamo từ việc thu thập Moxie và Eureka của đồng minh. Do vậy, mình đánh giá budget 5 là mốc mang lại hiệu quả vượt trội cho cô nàng. Có thể thấy, các mốc budget của Lucy đều tăng trưởng từ mức ổn cho tới mức rất tốt. Do vậy, mình đánh giá Lucy là một nhân vật đầu tư rất hiệu quả. Các bạn có thể tham khảo giá trị của các mốc budget ở bảng dưới đây. Tổng kết lại thì Lucy là một nhân vật chủ lực gây sát thương vô cùng mạnh mẽ, có thể nói là một trong những chủ lực tốt nhất ở thời điểm hiện tại. Có lẽ mình không cần phải nói quá nhiều về ngưỡng sức mạnh của Lucy, bởi vì đây là một nhân vật được mở trong banner giới hạn, nên Lucy hoàn toàn là một nhân vật có giá trị tốt. Hơn nữa, với bộ kỹ năng độc đáo và vận hành đơn giản, mang lại hiệu quả cao, thì cô nàng dễ dàng trở thành sự lựa chọn hàng đầu trong tài khoản, giúp cho cả người chơi cũ và người chơi mới vượt qua những ải đấu khó khăn một cách dễ dàng hơn. Do đó, mình khuyến nghị đầu tư cho Lucy ngay cả khi chỉ ở P0 cũng sẽ đem lại hiệu quả vượt trội. Và trên đây là những chia sẻ của mình về nhân vật Lucy. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, đừng quên nhấn like và subscribe để mình có thêm động lực làm video. Chúc các bạn có một buổi sáng, buổi trưa và buổi tối tốt lành. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!